Xin chào các bạn. 35.540.000 là số lượt khách quốc tế đã lựa chọn Thái Lan làm điểm đến, tạo ra doanh thu hơn 52,81 tỷ đô la cho nước này trong năm 2024. Còn 32.400.000 là tổng lượt khách du lịch mà Bangkok đã tiếp đón trong năm trước, khẳng định vị thế trung tâm du lịch hàng đầu khu vực, qua đó giữ vị trí dẫn đầu trong danh sách những thành phố được ghé thăm nhiều nhất thế giới năm 2024. Trước khi đại dịch Covid-19 bùng phát, khiến cho ngành du lịch toàn cầu rơi vào khủng hoảng, Đông Nam Á từng được xem là một trong những khu vực năng động và tăng trưởng mạnh mẽ nhất thế giới về du lịch. Trong bức tranh sôi động ấy, Thái Lan luôn nổi bật ở vị trí dẫn đầu trong suốt nhiều năm liền. Năm 2019, quốc gia này đón gần 40 triệu lượt khách quốc tế, cao gần gấp đôi so với nhiều nước láng giềng trong khu vực. Ngay cả sau giai đoạn phong tỏa toàn cầu, khi ngành du lịch thế giới vẫn đang chật vật phục hồi, xứ sở Chùa Vàng vẫn duy trì đà tăng trưởng mạnh mẽ và giữ vững ngôi đầu vào năm 2024. Song hành cùng với Thái Lan, Việt Nam cũng đang dần khẳng định vị thế của mình như một điểm đến mới nổi đầy tiềm năng trong khu vực. Dù không đón lượng khách lớn như nước bạn, nhưng nước ta lại gây ấn tượng với tỷ lệ phục hồi lên tới 97,2%, tương đương 17.500.000 lượt khách quốc tế được ghi nhận vào năm 2024 so với 18 triệu lượt khách vào năm 2019, vượt qua xứ sở Chùa Vàng với tỷ lệ 89,3%. Dẫu vậy, du lịch Việt Nam vẫn đang trong quá trình phát triển và hoàn thiện, chưa thể đạt đến tầm ảnh hưởng và sức lan tỏa mạnh mẽ như quốc gia cùng khu vực trên bản đồ du lịch quốc tế. Vậy tại sao Thái Lan luôn là thỏi nam châm thu hút khách du lịch mạnh mẽ hơn Việt Nam, dù cả hai đều sở hữu những bãi biển đẹp, di sản văn hóa đặc sắc và ẩm thực phong phú? Hãy cùng chúng mình tìm hiểu qua video ngày hôm nay nha! Tổng quan nổi bật về du lịch của Thái Lan và Việt Nam. Trước hết, cần nhìn nhận một cách tổng thể về những điểm nổi bật chung trong nền du lịch của Thái Lan và Việt Nam. Về văn hóa lịch sử, Thái Lan được biết đến với di sản Phật giáo sâu sắc, thể hiện qua những ngôi chùa mang tính biểu tượng như là Wat Phor, Wat Arun hay là quần thể cổ đại Ayutthaya. Trong khi các lễ hội truyền thống như là Songkran và Loi Krathong mang tầm quốc tế, tạo nên bản sắc xứ sở nụ cười năng động và đầy màu sắc. Đối với Việt Nam, nước ta hấp dẫn bởi chiều sâu văn hóa đa tầng, nơi giao thoa giữa bản sắc Đông Nam Á, dấu ấn Trung Hoa và ảnh hưởng phương Tây từ thời kỳ thuộc địa. Từ phố cổ Hà Nội cho đến các di sản văn hóa thế giới được UNESCO công nhận như là phố cổ Hội An và quần thể di tích Cố đô Huế là minh chứng sống động cho lịch sử lâu dài và bản sắc dân tộc. Cùng với đó, các lễ hội truyền thống như là lễ hội Đền Hùng hay là Festival Huế đã góp phần tạo nên một không gian văn hóa đậm đà bản sắc, đưa nước ta trở thành điểm đến của chiều sâu và cảm xúc. Về tài nguyên thiên nhiên, Thái Lan nổi tiếng với hơn 1.400 hòn đảo với những bãi biển tuyệt đẹp như là Phuket, Krabi, Koh Samui cùng với các công viên quốc gia tráng lệ như là Khao Sộc hay là Doi Inthanon. Việt Nam cũng không kém cạnh khi sở hữu những kỳ quan mang tầm thế giới như là Vịnh Hạ Long, vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng với hang Sơn Đòn, hiện là hang động tự nhiên lớn nhất hành tinh theo thể tích, quần thể Tràng An hay là ruộng bậc thang Sapa và những bãi biển trải dài ở Phú Quốc, Nha Trang, Đà Nẵng cùng với những hòn đảo tuyệt đẹp khiến cho nhiều du khách say đắm. Nếu văn hóa và cảnh quan tạo nên linh hồn cho du lịch, thì ẩm thực lại là ngôn ngữ khiến cho du khách nhớ mãi về hai quốc gia. Trong khi Thái Lan gây ấn tượng mạnh mẽ với hương vị cay nồng, đậm đà và cách phối hợp gia vị độc đáo trong các món như là pad Thái, tôm yum hay là cà ri xanh, thì ẩm thực Việt Nam lại nổi bật bởi sự cân bằng, tinh tế và gần gũi với thiên nhiên. Mỗi món ăn đều phản ánh triết lý hòa hợp âm dương trong ẩm thực Á Đông. Từ phở Hà Nội, bún bò Huế đến bánh mì Sài Gòn, mỗi món ăn là một lát cắt văn hóa, phản chiếu rõ nét hương vị và tâm hồn của từng vùng miền trên giải đất hình chữ S. Bên cạnh đó, Thái Lan hiện vẫn dẫn đầu về du lịch y tế và nghỉ dưỡng cao cấp nhờ vào các trung tâm chăm sóc sức khỏe đạt chuẩn quốc tế. Trong khi Việt Nam đang phát triển nhanh lĩnh vực du lịch nghỉ dưỡng và chăm sóc sức khỏe hạng sang tại Phú Quốc, Đà Nẵng và Ninh Thuận. Ngoài ra, trong kỷ nguyên số, cả hai quốc gia đều biến mạng xã hội trở thành bệ phóng cho du lịch. Thái Lan nổi bật với những địa điểm check-in mang tính biểu tượng như là Vịnh Maya, Cung điện Hoàng gia. Còn Việt Nam thì tạo nên dấu ấn riêng qua hình ảnh ruộng bậc thang Mù Căng Chải, cầu vàng ở Bà Nà Hills và những con phố sôi động của Hà Nội hay là thành phố Hồ Chí Minh thường xuất hiện dày đặc trên TikTok và Instagram. Xét về sự khác biệt, Thái Lan mang đến trải nghiệm du lịch chuyên nghiệp, sôi động và đa dạng, trong khi Việt Nam hấp dẫn bởi chi phí hợp lý, trải nghiệm gần gũi và nét văn hóa đậm bản sắc. Nhìn chung,
cả hai quốc gia đã góp phần khẳng định sức sống mạnh mẽ của du lịch Đông Nam Á, nơi truyền thống giao hòa với hiện đại và mỗi hành trình là một câu chuyện văn hóa đầy cảm xúc. Giải mã sự thành công của xứ sở Chùa Vàng. Với Thái Lan, du lịch từ lâu đã trở thành một trong những trụ cột kinh tế quan trọng nhất, đóng góp mạnh mẽ vào sự phát triển và tạo ra rất nhiều việc làm. Vào năm 2019, ngành này chiếm tới 20,3% GDP, đóng vai trò thiết yếu trong nền kinh tế và là nguồn thu ngoại tệ chủ lực cho đất nước. Du lịch không chỉ tạo ra hàng triệu việc làm trực tiếp trong các lĩnh vực khách sạn, nhà hàng, vận chuyển và hướng dẫn viên, mà còn thúc đẩy việc làm gián tiếp trong các ngành liên quan như là xây dựng, bán lẻ, dịch vụ tài chính và sản xuất hàng hóa tiêu dùng. Mặc dù trong thời gian đại dịch Covid-19 bùng phát, du lịch đã suy giảm nghiêm trọng và chỉ chiếm 5,8% GDP vào năm 2021, nhưng khi Thái Lan mở cửa trở lại hoàn toàn thì đóng góp của du lịch cũng phục hồi và đạt mức 11,6% GDP vào năm 2023, cho thấy sức hút toàn cầu và khả năng thích ứng nhanh chóng của ngành trước những biến động toàn cầu. Một trong những yếu tố nền tảng làm nên thành công vượt trội của du lịch Thái Lan chính là sự kết hợp hài hòa giữa điều kiện tự nhiên ưu đãi, di sản văn hóa đặc sắc và bản sắc dân tộc được giữ gìn qua nhiều thế hệ. Nằm ở trung tâm Đông Nam Á lục địa, quốc gia này sở hữu địa hình trải dài từ miền núi cao ở phía Bắc đến vùng đồng bằng trù phú và bờ biển nhiệt đới ở phía Nam, tạo nên một hệ sinh thái du lịch đa dạng. Sự phong phú ấy cho phép đất nước này phát triển đồng thời nhiều loại hình du lịch, từ nghỉ dưỡng biển, du lịch sinh thái đến du lịch mạo hiểm và du lịch tâm linh, từ đó đáp ứng được mọi thị hiếu và phân khúc khách quốc tế. Không chỉ dừng lại ở thiên nhiên tươi đẹp, nền văn hóa Phật giáo thấm sâu và lan tỏa trong đời sống xã hội đã góp phần hình thành nên một không gian văn hóa đặc trưng được thể hiện rõ qua kiến trúc chùa chiền, lễ hội, điệu múa truyền thống, giúp cho nước này phát triển du lịch tâm linh một cách bài bản, mang đậm màu sắc địa phương. Yếu tố thứ hai là cơ sở hạ tầng và dịch vụ du lịch được phát triển toàn diện. Theo thống kê, ngành khách sạn và lưu trú tại xứ sở Chùa Vàng có khoảng 120.000 cơ sở lưu trú với hơn 500.000 phòng, từ các khu nghỉ dưỡng 5 sao cao cấp cho đến homestay truyền thống và các nhà nghỉ bình dân, với tỷ lệ lấp đầy phòng thường đạt trên 70 cho đến 80% trong mùa cao điểm, đảm bảo nguồn thu ổn định cho các doanh nghiệp. Song song với đó, hình thức ẩm thực phong phú từ nhà hàng cao cấp cho đến quầy hàng đường phố, chợ địa phương và các quán cà phê độc đáo đã trở thành một trong những điểm nhấn chính, thu hút khách du lịch và đóng góp đáng kể vào doanh thu của ngành. Hoạt động mua sắm, quà lưu niệm và tour du lịch có hướng dẫn cũng là những nguồn thu không nhỏ, làm giàu thêm trải nghiệm cho du khách. Đồng thời nơi đây còn sở hữu mạng lưới giao thông hiện đại, đặc biệt là vận tải hàng không chiếm hơn 80% lưu lượng khách quốc tế. Thái Lan hiện có hơn 40 sân bay thương mại, nổi bật như là Suvarnabhumi, Don Mueang, Phuket và Chiang Mai. Tất cả đã giúp kết nối các thành phố du lịch với khoảng 200 điểm đến quốc tế, giúp cho nước này trở thành trung tâm vận tải khu vực. Hệ thống đường bộ, đường sắt và du lịch đường thủy cũng được mở rộng, tạo điều kiện thuận lợi cho khách di chuyển dễ dàng giữa các điểm tham quan. Thứ ba là chính sách và chiến lược phát triển du lịch bài bản của chính phủ. Theo đó, đất nước Chùa Vàng đã đưa du lịch vào chương trình nghị sự phát triển quốc gia từ năm 2009 và xây dựng kế hoạch phát triển du lịch quốc gia 2012-2016 với mục tiêu nâng cao chất lượng dịch vụ, cải thiện cơ sở hạ tầng và phát triển nguồn nhân lực. Thái Lan cũng là quốc gia biết cách chuyển hóa các giá trị tự nhiên và văn hóa, trở thành nguồn lực phát triển kinh tế bền vững thông qua việc bảo tồn di sản, kết hợp với quy hoạch du lịch thân thiện môi trường và chiến lược quảng bá hình ảnh chuyên nghiệp, tạo nên sức hút lâu bền cho ngành du lịch của đất nước. Cụ thể hơn, các chiến lược tiếp thị quốc tế được thực hiện mạnh mẽ, giúp quảng bá đất nước không chỉ là điểm đến nghỉ dưỡng mà còn là trung tâm cho các hội nghị, triển lãm quốc tế và du lịch y tế. Bên cạnh khẩu hiệu Amazing Thailand, quốc gia này còn có các chiến dịch truyền thông như là Tôi ghét Thái Lan, Lột xác cùng Thái Lan hay là cuộc thi Một lần và duy nhất. Họ tiếp cận các khách du lịch thông qua nhiều cách khác nhau, tạo ra sự hứng khởi với cả những người đã từng đến đây nhiều lần. Hơn nữa, chính sách thị thực thuận lợi, bao gồm visa khi đến, giúp thu hút khách du lịch từ Trung Quốc, cùng với các chương trình khuyến khích du lịch như là visa dài hạn cho du mục kỹ thuật số, tạo điều kiện cho sự đa dạng hóa khách hàng. Ngoài ra, sự thành công còn được củng cố bởi khả năng kết hợp giữa truyền thống và đổi mới. Các giá trị văn hóa lâu đời được bảo tồn và phát triển song song với những xu hướng du lịch hiện đại như là du lịch sức khỏe, nghỉ dưỡng, spa, trung tâm yoga, trải nghiệm văn hóa cộng đồng, du lịch sinh thái và du lịch dành cho dân du mục kỹ thuật số.
Nhờ đó thu hút được nhiều nhóm khách du lịch khác nhau, giúp cho Thái Lan giữ vững vị thế cạnh tranh trong khu vực, đồng thời tăng giá trị gia tăng của ngành. Thực tế cho thấy, kể từ năm 2000, ngành du lịch Thái Lan đã duy trì tốc độ tăng trưởng ổn định và trở thành một trong những trung tâm du lịch năng động nhất khu vực. Thành công ấy không đến từ may mắn, mà là kết quả của một quá trình đầu tư và hoạch định chiến lược lâu dài, dựa trên việc phát huy tối đa tiềm năng tự nhiên, văn hóa cùng với hệ thống dịch vụ và hạ tầng được phát triển đồng bộ. Nhờ đó, họ không chỉ khẳng định vị thế là điểm đến hàng đầu khu vực, mà còn trở thành hình mẫu về cách làm du lịch hiệu quả và bền vững. Tại sao du lịch Việt Nam không bắt nhịp kịp Thái Lan? Dù có nhiều điểm tương đồng về cảnh quan thiên nhiên, văn hóa và con người, Thái Lan vẫn vượt trội hơn Việt Nam trong việc thu hút khách du lịch quốc tế nhờ vào hệ thống hạ tầng hiện đại, chính sách thị thực linh hoạt, dịch vụ chuyên nghiệp và chiến lược tiếp thị toàn cầu hiệu quả. Trước hết, trong khi Thái Lan không trải qua chiến tranh xâm lược và có nhiều thập kỷ liên tiếp để ổn định và phát triển, thì Việt Nam phải dành phần lớn nguồn lực cho việc phục hồi kinh tế, hạ tầng cơ sở và ổn định xã hội trước khi có thể tập trung vào phát triển du lịch sau nhiều năm kháng chiến giành lại độc lập cho dân tộc. Vì vậy, việc xây dựng một hệ thống cơ sở hạ tầng giao thông đồng bộ và hiện đại là một trong những thách thức lớn mà Việt Nam mới bắt đầu thực hiện, trong khi Thái Lan đã sớm hoàn thiện những nền tảng này, với hai sân bay quốc tế lớn là Suvarnabhumi và Don Mueang ở Bangkok, giúp cho nước này kết nối trực tiếp với hàng trăm điểm đến trên toàn cầu. Từ sân bay, du khách có thể vào trung tâm thành phố chỉ với khoảng $1 bằng tàu điện hiện đại. Thêm vào đó, mạng lưới tàu BTS và MRT giúp cho việc di chuyển trong đô thị trở nên thuận tiện, nhanh chóng và đúng giờ. Trong khi ở Việt Nam, các tuyến metro tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang trong quá trình mở rộng và chưa thể kết nối bao quát trong phạm vi lớn. Bên cạnh đó, chính sách thị thực cởi mở của Thái Lan với việc miễn visa cho hơn 90 quốc gia, bao gồm cả Mỹ, Nga và các nước châu Âu, cho phép lưu trú lên tới 45 ngày và áp dụng loại visa dài hạn lên tới 10 năm. Nhờ đó giúp nước này thu hút lượng lớn du khách phương Tây đến nghỉ dưỡng dài ngày. Ở chiều ngược lại, Việt Nam hiện chỉ miễn visa cho 23 quốc gia, chủ yếu trong khu vực châu Á, khiến 80% du khách quốc tế đến Việt Nam thuộc nhóm thị trường gần, hạn chế khả năng mở rộng tầm ảnh hưởng. Về đời sống du lịch, Thái Lan cũng tạo ra sự khác biệt rõ rệt. Trong đó Bangkok và Pattaya là nơi du khách có thể tham gia nhiều loại hình giải trí đa dạng, từ các quán bar, câu lạc bộ cho đến khu phố nổi tiếng với hoạt động giải trí nhạy cảm, bao gồm các dịch vụ đêm dành cho người lớn. Đây là một trong những yếu tố tạo nên lợi thế độc quyền, giúp Thái Lan thu hút lượng lớn khách quốc tế tìm đến trải nghiệm. Đồng thời, nhờ sở hữu nhiều sân vận động, nhà thi đấu và trung tâm tổ chức sự kiện tầm cỡ quốc tế, nên nước bạn cũng thường xuyên là điểm đến của những nhóm nhạc, ca sĩ nổi tiếng và lễ hội âm nhạc quốc tế. Còn Việt Nam vẫn thiếu các sân vận động và trung tâm tổ chức sự kiện đủ lớn để tiến hành các hoạt động quy mô tầm cỡ. Trong khi các khu phố như là Bùi Viện hay Tạ Hiện dù nhộn nhịp về đêm nhưng vẫn còn hạn chế về mặt trải nghiệm và thiếu bản sắc riêng. Ngoài ra, Thái Lan còn được đánh giá cao về khả năng tổ chức và khai thác du lịch chuyên nghiệp. Theo thống kê, khách quốc tế chi tiêu trung bình $163 mỗi ngày tại nước này, trong khi ở Việt Nam, con số chỉ là $96. Cơ quan du lịch Thái Lan đã triển khai hàng loạt các chiến dịch quảng bá, khắc sâu hình ảnh đất nước hiếu khách, ẩm thực độc đáo và trải nghiệm đa dạng. Các điểm đến như là Bangkok, Phuket hay là Chiang Mai được xây dựng thành thương hiệu riêng với sản phẩm du lịch phong phú, từ nghỉ dưỡng, văn hóa đến giải trí. Ngược lại, dù Việt Nam có những thắng cảnh nổi tiếng, vẫn còn thiếu các chiến dịch quảng bá quốc tế quy mô lớn và chưa tạo được dấu ấn thương hiệu rõ ràng. Cơ sở hạ tầng du lịch tuy được cải thiện nhanh chóng nhưng vẫn còn thiếu đồng bộ, các dịch vụ phụ trợ như là hướng dẫn viên, giao thông công cộng và giải trí về đêm vẫn còn hạn chế. Phố đèn đỏ, át chủ bài phía sau. Ngoài hạ tầng và chính sách, Thái Lan còn nổi bật nhờ nhịp sống về đêm và các khu phố đèn đỏ, trở thành điểm đến mang tính trải nghiệm giải trí đặc trưng, khó tìm thấy ở bất cứ quốc gia nào khác trong khu vực. Tại Bangkok, thủ đô được mệnh danh là thành phố không ngủ, ngành công nghiệp giải trí người lớn đã trở thành một phần đặc trưng trong bức tranh du lịch. Dù về mặt pháp lý, hình thức bán hoa vẫn bị xem là bất hợp pháp, nhưng trên thực tế, hoạt động này vẫn tồn tại công khai và được vận hành như một mạch ngầm kinh tế mang lại nguồn thu đáng kể cho đất nước. Theo thống kê, có khoảng 100.000 gái bán hoa trên đường phố trong mùa du lịch cao điểm tại thủ đô Thái Lan. Ở khu vực đèn đỏ lớn nhất của Bangkok,
Soi Cowboy, Nana Plaza và Patpong là những nơi nổi bật nhất. Mỗi khu phố lại mang một bản sắc riêng. Soi Cowboy chỉ dài hơn 150 m nhưng dày đặc các quán bar go-go rực rỡ ánh đèn neon, mang đến bầu không khí vui tươi và thân thiện. Trong khi Nana Plaza là một tòa nhà 3 tầng tập trung hàng chục quán bar, nơi du khách có thể khám phá đủ loại hình giải trí, kể cả các quán dành cho người chuyển giới hay còn gọi là Ladyboy. Còn với Patpong thì đây là khu phố lâu đời nhất, nổi tiếng không chỉ bởi đời sống giải trí sôi động mà còn bởi chợ đêm và các buổi biểu diễn cabaret trứ danh cùng với ping pong show kín đáo. Bên cạnh đó, các thành phố du lịch lớn khác của Thái Lan như là Chiang Mai, Phuket và Krabi cũng sở hữu những khu phố đèn đỏ nổi tiếng, góp phần tạo nên sức hấp dẫn đặc trưng của du lịch của quốc gia này. Ở Chiang Mai, Loi Kro được xem là trung tâm của đời sống về đêm, nơi du khách có thể dễ dàng bắt gặp các quán bar nhỏ, câu lạc bộ và tiệm massage với hình thức đặc biệt được gọi là massage xà phòng. Tại Phuket thì Bang Lan nổi bật với con phố náo nhiệt rực rỡ ánh đèn, tập trung hàng trăm quán bar, vũ trường và show biểu diễn phục vụ du khách quốc tế. Còn Krabi tuy có quy mô nhỏ hơn, nhưng khu vực Center Point vẫn là điểm đến quen thuộc của du khách. Thực tế, sự hình thành của những khu phố này có từ thập niên 1960-1970 khi Bangkok trở thành điểm nghỉ dưỡng và giải trí cho binh sĩ Mỹ tham chiến tại Việt Nam. Nhu cầu về dịch vụ giải trí đã khiến các khu vực như là Patpong nhanh chóng hình thành và mở rộng. Sau khi cuộc xâm lăng kết thúc, thay vì suy tàn thì ngành giải trí người lớn lại tiếp tục phát triển, song song với sự bùng nổ du lịch quốc tế. Mặc dù luôn gây ra những tranh cãi về mặt đạo đức, nhưng không thể phủ nhận rằng ngành công nghiệp không khói ấy có vai trò quan trọng trong việc duy trì sức hút toàn cầu của du lịch Thái Lan. Theo ước tính của các chuyên gia, các hoạt động liên quan mang lại hàng tỷ đô la doanh thu gián tiếp mỗi năm thông qua chi tiêu cho lưu trú, ăn uống, vận chuyển, mua sắm và dịch vụ. Vì lẽ đó, chính phủ Thái Lan tuy không công khai thừa nhận vai trò này, nhưng trên thực tế vẫn ngầm cho phép hoạt động trong khuôn khổ kiểm soát. Những hạn chế của du lịch Việt Nam. Bên cạnh ưu thế vượt trội của Thái Lan, du lịch Việt Nam vẫn đang bị kìm hãm bởi nhiều hạn chế nội tại, khiến cho quá trình phát triển chưa tương xứng với tiềm năng sẵn có và chưa thể sánh ngang với nước bạn. Trước hết, tính chuyên nghiệp trong phát triển sản phẩm và quảng bá du lịch của nước ta vẫn còn ở mức khiêm tốn, chẳng hạn như các sản phẩm du lịch còn trùng lặp, thiếu tính sáng tạo và chưa tạo được dấu ấn riêng biệt cho từng vùng. Trong khi công tác quảng bá vẫn chủ yếu dừng lại ở việc giới thiệu hình ảnh tổng thể, chưa có chiến lược dài hạn gắn với từng phân khúc thị trường hoặc là từng loại hình du lịch cụ thể. Thứ hai, các vấn đề liên quan tới an ninh, an toàn và vệ sinh tại nhiều điểm đến vẫn còn tồn tại. Hiện tượng chặt chém, taxi dù, chèo kéo và ép giá du khách dù không còn quá phổ biến nhưng vẫn ảnh hưởng tiêu cực đến hình ảnh du lịch tại Việt Nam. Một số điểm đến du lịch nổi tiếng như là Hạ Long, Sapa hay Hội An vẫn ghi nhận tình trạng quá tải vào mùa cao điểm cùng với rác thải và ô nhiễm môi trường đã làm giảm trải nghiệm của du khách. Tuy nhiên, các địa phương và doanh nghiệp du lịch hiện đang nỗ lực để phản ứng nhanh, xử lý kịp thời các tình huống và cải thiện dịch vụ để đảm bảo trải nghiệm của du khách. Thứ ba, cơ sở hạ tầng du lịch phát triển chưa đồng bộ. Giao thông kết nối đến nhiều khu vực du lịch tiềm năng vẫn còn hạn chế do sân bay, cảng biển và đường cao tốc ở một số vùng trọng điểm vẫn trong quá trình mở rộng. Mặt khác, hệ thống lưu trú tuy tăng nhanh về số lượng nhưng phân bổ chưa hợp lý, khiến cho những nơi có tiềm năng du lịch sinh thái và cộng đồng lại thiếu cơ sở vật chất đáp ứng tiêu chuẩn quốc tế. Vấn đề tiếp theo là chất lượng nguồn nhân lực. Dù có lực lượng lao động dồi dào, tỷ lệ nhân sự vẫn được đào tạo bài bản về du lịch, ngoại ngữ và kỹ năng phục vụ vẫn thấp. Nhiều hướng dẫn viên chưa đủ năng lực để phục vụ thị trường khách cao cấp hoặc là du khách sử dụng ngôn ngữ ít phổ biến, trong khi mô hình đào tạo nghề chưa gắn liền với thực tế. Điều này khiến cho khả năng cạnh tranh của du lịch Việt Nam, nhất là trong phân khúc dịch vụ cao cấp vẫn còn hạn chế. Hơn nữa, việc quản lý dữ liệu du lịch chưa được thống nhất, hệ sinh thái vẫn còn manh mún và phần lớn doanh nghiệp nhỏ, siêu nhỏ vẫn chưa đủ năng lực tài chính hoặc là kỹ thuật để đầu tư vào công nghệ mới. Do đó, nhiều nền tảng trong nước vẫn phụ thuộc vào hệ thống đặt phòng và quảng bá quốc tế như là Agoda, Booking hay là Airbnb, khiến Việt Nam bị động trong việc nắm bắt dữ liệu khách hàng, xu hướng thị trường và quản lý trải nghiệm du khách. Ngoài ra, các vấn đề như là khung pháp lý chưa theo kịp xu hướng du lịch hiện đại, quỹ hỗ trợ phát triển du lịch vận hành chậm và thiếu sự kết nối giữa các địa phương cũng làm giảm tính cạnh tranh ở nhóm khách lẻ hoặc là nhóm khách đi tự túc. Tuy vậy, với lợi thế ổn định chính trị, văn hóa đặc sắc và ẩm thực giàu bản sắc, Việt Nam vẫn có tiềm năng lớn để bứt phá
khi biết tận dụng cơ hội chuyển đổi số, đẩy mạnh liên kết vùng, đầu tư hạ tầng và nâng cao chất lượng nhân lực. Du lịch Việt Nam phả hơi nóng vào Thái Lan. Nếu trước đây, tên tuổi Thái Lan gần như đồng nghĩa với du lịch Đông Nam Á, thì hiện nay, Việt Nam đang phả hơi nóng nhờ tốc độ tăng trưởng mạnh mẽ và sức hút từ các thị trường chủ lực như là Trung Quốc, Hàn Quốc, Mỹ và Úc. Theo dữ liệu từ công cụ Google Destination Insight cho thấy, từ đầu năm 2025 đến lúc tổng hợp số liệu, lượng tìm kiếm quốc tế về du lịch Việt Nam đã tăng từ 10 cho đến 25%, đưa nước ta lên vị trí thứ 7 toàn cầu về sức hút du khách. Cùng thời điểm, Tổ chức Du lịch Liên Hợp Quốc ghi nhận tốc độ tăng trưởng khách quốc tế tại nước ta thuộc nhóm nhanh nhất thế giới, với mức tăng 21% chỉ trong 6 tháng đầu năm. Đây là minh chứng cho sức hấp dẫn ngày càng gia tăng của Việt Nam trên bản đồ du lịch toàn cầu. Theo thống kê, ước tính trong 9 tháng đầu năm 2025, nước ta đã đón hơn 15 triệu 400 nghìn lượt khách quốc tế, tăng 21,5% so với cùng kỳ năm trước. Trong khi Thái Lan ghi nhận 24 triệu 110 nghìn lượt khách quốc tế, giảm 7,05% so với năm 2024. Đặc biệt, lượt khách Trung Quốc đến nước ta đạt kỷ lục 3 triệu 500 nghìn lượt khách và lần đầu vượt Thái Lan sau nhiều năm. Thêm vào đó, lượng khách Ấn Độ cũng tăng mạnh nhờ các đường bay thẳng tới Hà Nội, Đà Nẵng và Phú Quốc. Có thể thấy, sức hấp dẫn của Việt Nam không chỉ đến từ cảnh quan thiên nhiên đặc sắc mà còn từ chi phí hợp lý và trải nghiệm bản địa phong phú. Trong khi Thái Lan dần bị đánh giá đắt đỏ với các chi phí về giá phòng, ẩm thực và phương tiện di chuyển, thì nước ta lại mang đến cảm giác đáng giá từng đồng với mức chi tiêu trung bình chỉ khoảng 35 đô một ngày. Các điểm đến như là Đà Nẵng, Nha Trang, Phú Quốc hay Sapa được đầu tư mạnh mẽ về hạ tầng, đồng thời xây dựng bản sắc riêng, kết hợp với nghỉ dưỡng cao cấp, văn hóa địa phương và trải nghiệm du lịch phong phú, giúp nước ta từng bước định vị là điểm đến thông minh và đa trải nghiệm. Một lợi thế nổi bật khác là việc nước ta đã có những biện pháp thay đổi khi từ tháng 8 năm 2023, việc triển khai e-visa 90 ngày cho công dân toàn cầu, cho phép nhập cảnh nhiều lần, chưa được áp dụng rộng rãi ở nước bạn. Bên cạnh đó, hệ thống thanh toán QR tương thích Alipay, WeChat Pay, Kakao Pay giúp cho việc chi tiêu của du khách trở nên nhanh chóng, tiện lợi và an toàn, tạo trải nghiệm vượt trội so với Thái Lan, nơi tội phạm công nghệ vẫn là mối lo ngại. Đặc biệt, Việt Nam nổi bật với môi trường du lịch an toàn, tỷ lệ tội phạm nhắm vào khách du lịch thấp hơn đáng kể so với mức trung bình khu vực và các cơ quan chức năng phản ứng nhanh, xử lý hiệu quả khi xảy ra sự cố. Đồng thời, hình ảnh con người hiền hòa, hiếu khách cùng với sự ổn định chính trị lâu dài cũng giúp cho nước ta trở thành điểm đến đáng tin cậy và thu hút du khách quốc tế tìm kiếm trải nghiệm an toàn. Còn Thái Lan thì đang đối mặt với hàng loạt các vấn đề liên quan tới an ninh du lịch, nhiều vụ việc nghiêm trọng như là bắt cóc, cướp của hay là đấu súng ở trung tâm Bangkok, cùng với các đường dây buôn người xuyên biên giới và đánh bạc trực tuyến đã làm giảm niềm tin của du khách quốc tế. Trong phân khúc cao cấp, Việt Nam bắt đầu bắt kịp Thái Lan với các khu nghỉ dưỡng quốc tế như JW Marriott Phú Quốc Emerald Bay, Intercontinental Đà Nẵng Sun Peninsula Resort hay là An Nam Cam Ranh. Không chỉ vậy, sự xuất hiện của các tour cưới, du lịch kết hợp với nghỉ dưỡng và khám phá biển đảo của du khách Ấn Độ tại Phú Quốc, Nha Trang, Đà Nẵng cũng khẳng định tiềm năng và vị thế mới của nước ta. Hơn nữa, với các dự án hạ tầng trọng điểm như là sân bay quốc tế Long Thành dự kiến khánh thành vào năm 2026, tuyến cao tốc Bắc Nam và các trung tâm du lịch quốc tế, thì Việt Nam đang tạo nên nền tảng vững chắc để tăng tốc phát triển trong thập kỷ tới. Nhìn tổng thể, khoảng cách giữa hai nền du lịch đang dần được thu hẹp. Dù Thái Lan vẫn dẫn đầu về quy mô và kinh nghiệm, nhưng Việt Nam nổi bật với chi phí cạnh tranh, chính sách mở cửa, an toàn và hình ảnh thân thiện. Trong bối cảnh xứ sở Chùa Vàng tiếp tục chịu sức ép từ bất ổn chính trị, tội phạm gia tăng và chi phí leo thang, thì nước ta đang đứng trước cơ hội lớn để trở thành ngôi sao mới của du lịch Đông Nam Á. Nhìn vào toàn cảnh du lịch của Thái Lan và Việt Nam, cơ hội đang mở ra nhưng thách thức cũng không nhỏ. Theo bạn, liệu Việt Nam có đủ tiềm lực để bắt kịp Thái Lan trong tương lai gần hay không? Hãy để lại ý kiến xuống phần bình luận bên dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.